chào tất cả các bạn, chúng ta lại được gặp nhau. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách vẽ lò hoa cúc đơn giản. Vẫn như mọi khi, chúng ta sẽ phác thảo sàng trước, lấy màu vàng đậm và màu vàng nhạt để làm tạo nền cho hoa.
Video đến đây cũng sắp kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn rất là nhiều đã theo dõi đến đây. Hy vọng nó sẽ giúp ích được cho các bạn. Nếu thấy thích video, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn nút like, share và subscribe nhé. Nếu có thắc mắc gì các bạn cứ để comment ở bên dưới, mình sẽ trả lời cho các bạn sớm nhất. Một lần nữa cảm ơn các bạn rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye!